Xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã quay lại channel của mình. Hôm nay mình sẽ cập nhật tình hình mới nhất về Tổng thống Donald Trump đã tạm ngưng cái lệnh nhập cư những người nhập cư vào Mỹ. Và đây là cái nội dung chi tiết của tờ báo. Thì mình sẽ đọc cho các bạn nghe nhé. Tổng thống Trump tuyên bố trong cuộc họp báo tại Nhà Trắng hôm thứ Ba rằng ông sẽ ký một lệnh hành pháp sớm nhất là vào ngày mai đình chỉ nhập cư hợp pháp của người nhận thẻ xanh trong 60 ngày vào nước này. Nói rằng đó là để giúp nền kinh tế bị coronavirus đánh bại, mặc dù điều đó cũng làm cho ông bị tổn thương. Chương trình nghị sự đang diễn ra về việc hạn chế nhập cư. Sự kiện chính là lệnh nhập cư trú vĩnh viễn và vẫn sẽ cho phép những người lao động tạm thời. Nhiều người trong ngành chăm sóc sức khỏe và sản xuất thực phẩm, nhưng CNN trích dẫn một quan chức trong chính quyền báo cáo rằng những hạn chế cũng có thể đánh vào những người lao động đó. Trump cũng xác nhận rằng một lệnh thứ cấp có thể được ký kết để thêm nhiều hạn chế hơn nữa. Trump biện minh cho mệnh lệnh bằng cách nói rằng ông không muốn những người mới bị thất nghiệp bởi coronavirus bị thay thế bởi những người nhập cư, mặc dù các nhà phê bình đã kêu gọi hành động này như một biện pháp để tránh đổ lỗi cho hiệu suất công việc của ông trong đại dịch. Trump cho biết ông sẽ đánh lại sau 60 ngày. Nhưng khi nhấn mạnh vào điều kiện nào sẽ chấm dứt việc đình chỉ, ông Trump nói rằng ông có thể cuộn nó trong 30 ngày hoặc cuộn nó lâu hơn 60 ngày tùy thuộc vào nền kinh tế. Theo NPR, nhập cư đã chứng kiến sự chậm lại từ đại dịch, với việc xử lý visa bị đình chỉ tại các đại sứ quán và tòa án di trú đóng cửa, ảnh hưởng đến cả cư dân thường trú và tạm trú. Trump vận động chống lại nhập cư bất hợp pháp, nhưng ngay cả nhập cư hợp pháp đã bị ảnh hưởng trong suốt nhiệm kỳ tổng thống của ông, giống như lệnh cấm du lịch của ông đối với du khách từ các quốc gia Hồi giáo đa số được tòa án tối cao duy trì vào năm 2018. Trump tối thứ Hai đã ý định ký một lệnh hành pháp đình chỉ nhập cư. Nó đã thu hút nhiều nhà phê bình như thượng nghị sĩ bang Vermont Bernie Sanders nói rằng Donald Trump một lần nữa phỉ báng những người nhập cư để che đậy cho sự bất tài của chính mình. Trump đã đổ lỗi cho các hướng khác nhau để biện minh cho phản ứng chậm trễ của chính phủ liên bang đối với virus, từ Tổ chức Y tế Thế giới đến Barack Obama thời nhiệm sở. Năm 2017, Tổng thống chỉ ra các hạn chế ngày 31 tháng 1 đối với các công nhân nước ngoài bay từ Trung Quốc, làm bằng chứng đã hành động nhanh chóng để bùng phát. Tuy nhiên, Trump đã không theo dõi hành động này bằng các biện pháp rộng lớn khác cho đến tháng 2 và đầu tháng 3 khi virus này lan rộng ở Hoa Kỳ. Đó là cái bài báo mà của Tổng thống Donald Trump vừa phát biểu. Và theo mình thì ở đây là chỉ tạm ngừng trong vòng 60 ngày, thì chỉ là cái tạm thời thôi. Với một phần ông Donald Trump ông bảo vệ cho người dân Mỹ, nên ông nghĩ là nếu như mà ông cho những người này mà nhập cư vào Mỹ nữa thì cái tình trạng dịch bệnh là họ sợ cái người mà nhập cư vào Mỹ họ sẽ bị nhiễm bệnh, tại vì Mỹ đang bị nhiễm bệnh và chưa có tiến triển, là chưa có thuốc chữa và cái vaccine để chữa.
nên nó có thể ổng lo cho cái người nhập cư có thể bị ảnh hưởng là khi nhập vào nước Mỹ, rồi nước Mỹ sẽ gặp nhiều khó khăn hơn. Tại vì người dân Mỹ hiện tại đã khó khăn khi mà ông Donald Trump và những cái bệnh viện đều cố gắng hết sức để điều trị, thì cũng có ca hết, có ca không hết. Rồi bây giờ mà nếu mà nhập cư vô nữa thì cái số lượng á, mình không phải nói là mình muốn người ta bệnh, nhưng ông Donald Trump theo mình nghĩ á, là ổng phòng ngừa và ổng bảo vệ cho những cái người mà định nhập cư vào, cho mọi người an toàn đó. Và cái thứ hai á, rồi nhiều khi mà họ nhập cư vô thì đâu có biết trên cái đường đi rồi máy bay họ có sát khuẩn hay sát trùng nó đã sạch sẽ chưa, rồi không biết cái nguồn nhiễm bệnh đó là từ đâu ra nữa, rồi bắt đầu là sẽ lây lan cộng đồng nữa. Rất là nhiều cái vấn đề để nói ra. Và cái thứ ba là nhiều khi á, ổng nghĩ á, là bây giờ cái tình hình kinh tế bên Mỹ nó đang bị ứ động lại và nó đã ngưng hoạt động hoàn toàn. Nó ngưng hoạt động hoàn toàn, mà nếu như mà cho người dân nhập cư vào á, thì trước mắt là các bạn thấy là không có công ăn việc làm, và họ nếu như mà họ qua đây thì cũng chỉ ở trong nhà chống dịch thôi, nên không có mà tiếp xúc hay là đi ra ngoài được, như hay là làm mọi cái cũng như là giống như là từ ở bên nước của họ mà đi qua bên Mỹ thì cũng ở trong nhà chứ không có làm gì hết. Nên ổng thấy cái đó thì cũng không nhất thiết để phải đi qua Mỹ trong lúc này, nên tạm thời ổng ngưng trong vòng 60 ngày. Thì ở đâu cũng vậy, nếu như mình đi thì trước sau gì mình cũng đi, mà nhưng hiện tại thì cái tình hình dịch bệnh này nó quá trời nhiều đi, nó quá trời lan rộng. Tại bệnh này lây từ người sang người nữa, nên nhiều khi mình không biết đâu, cái người đó mình nhìn thấy bình thường mà mình không biết người đó là ở trong người họ đã bị nhiễm bệnh hay sao thì mình không biết, nên mình cũng phòng ngừa. Và cái tiếp theo là các bạn biết sao không, ở bên Mỹ á, cái tình hình thất nghiệp á, nó đã lên tới là 20 triệu người á, 20 triệu người là đã đăng ký thất nghiệp đó. Các bạn nghe khủng khiếp không? Ghê không? 20 triệu người đó. Nên nó bây giờ á, quá trời rồi ổng ngưng cái vụ này á, ngưng cái nhập cư của những người ở nước ngoài đi vào nước Mỹ á, thì cái nguyên tắc từ lúc đầu của ông Donald Trump tới bây giờ á, là ổng luôn bảo vệ cho người dân Mỹ. Nên nhiều khi á, ổng cho người ở nước ngoài nhập cư vào, theo mình nghĩ nha, ổng cho người nước ngoài á, nhập cư vào trong Mỹ nhiều quá, thì những người mới nhập cư vào Mỹ dĩ nhiên là họ phải tìm công ăn việc làm, phải có đồng ra đồng vô mới sống được ở Mỹ chứ. Đó, nên ổng nghĩ như vậy nên ổng ngừng lại cái người nhập cư ở nước ngoài để vào Mỹ, và ổng muốn bảo vệ người dân Mỹ. Và khi mà cái dịch bệnh này mà nó giảm hoặc là nó hết, thì cái người được hưởng dĩ nhiên là người dân của Mỹ. Người dân của Mỹ lúc nào cũng sẽ được ưu tiên, và họ sẽ có công ăn việc làm sớm nhất có thể. Còn người mà giống như người ở ngoài nước Mỹ và giống như là không phải là công nhân Mỹ á, thì có thể là đi sau, họ sẽ được ưu tiên thứ hai, còn người dân Mỹ sẽ được ưu tiên thứ nhất. Thì theo mình nghĩ là như vậy đó. Nên ông Trump ổng làm cái này thì cũng là cái cách bảo vệ cho người dân Mỹ thôi. Thì cũng có nhiều người
cũng hoang mang lo sợ, thì mình cũng khuyên các bạn thì cũng không có gì mà mình lo sợ hết. Chỉ có là cũng có nhiều người suy nghĩ như gì nè, là khi mà mình được tòa đại sứ Mỹ ở Việt Nam hay ở bất cứ nước nào mà đã duyệt cái hồ sơ của mình rồi là mình được đi, thì cái thời gian đó nó rất là lâu và dài. Rồi khi mà tới cái hồ sơ của mình mà bị khựng lại, bị ngưng lại á, thì cái cảm giác đó mình cũng hiểu là rất là đau đớn và rất là hụt hẫng á. Giống như là mình đã giống như mong chờ và chờ đợi cái từ giây phút đó để mình được đi qua Mỹ, nó rất là lâu rồi, mà bây giờ tới cái hồ sơ của mình thì nó lại ngưng. Thì các bạn cũng thông cảm là vì tình trạng chung bây giờ cái nước Mỹ, các bạn biết ở bên New York và bên New Jersey, những cái nước mà bị ngay cái ổ dịch đó, Washington đồ đó là bị nhiều lắm các bạn ơi. Các bạn mà thấy mấy cái người ta nhiễm bệnh mà người ta bị mất người thân và bị nhiễm bệnh này nọ, trời ơi, thấy cảnh đó tội nghiệp lắm. Cũng không thua gì cái cảnh mà đầu tiên mà dịch bệnh nó phát ở bên Trung Quốc qua đó, trời ơi, ghê lắm. Mà các bạn nghĩ đi, cái thành phố của New York á, là người đông tấp nập đó. Cái thành phố New York là phồn vinh luôn á, tấp nập luôn, là đông dân cư mà cảnh đẹp. Bây giờ lại vắng người ta, nhiều khi người ta nói là thành phố ma luôn đó, là các bạn hiểu rồi đó. Nên nhiều khi các bạn cũng thông cảm. Và chỉ 60 ngày thì cũng như là 2 tháng thôi, thời gian qua rất là lẹ. Thì các bạn đã chờ đợi trong thời gian dài rồi, các bạn chờ thêm 2 tháng nữa thì mình nghĩ chắc cũng ok, cũng không có vấn đề gì. Thì dịch bệnh mà các bạn cũng đâu muốn dịch bệnh đến với mình hoặc là gia đình mình, nên các bạn hiện tại đang ở một chỗ nào đó an toàn thì các bạn nên ở đó. Còn tình hình ở bên Mỹ bây giờ á, thì nó rất là căng thẳng và chưa có cái thuốc điều trị và vaccine đúng của cái bệnh này, thì các bạn cũng thông cảm nha. Thì các bạn cũng biết cái virus corona này là một con virus nhân tạo. Còn này nó nhân tạo nên điều trị và cái cách mà để chữa con này nó cũng hơi khó khăn đó. Nên mình hy vọng là những y bác sĩ và những người nghiên cứu về y học sinh học rồi sẽ tìm ra cái cách để khắc phục được cái tình trạng dịch bệnh này. Chứ hiện tại mình ở nhà, mình không đi làm, các bạn biết hả, tù túng lắm. Rồi nhiều khi mình đi ra ngoài chợ á, mình cũng sợ lắm các bạn. Mình đâu biết người nào bệnh người nào không bệnh đâu, rồi rất là sợ. Mình nhiều khi mình phòng vệ như thế nào cũng không bằng. Và cái cách tốt nhất là các bạn khi mà có đi ra ngoài cần thiết thì nên bảo hộ một cách an toàn cho chính mình và cho người thân. Và cái cách thứ hai á, là các bạn nên ăn uống và bổ sung thêm vitamin, trái cây, rau củ. Và các bạn ăn tỏi được thì các bạn nên ăn tỏi. Tỏi nó có cái chất kháng viêm á, nó rất là tốt. Thì video của mình hôm nay thì mình cập nhật tình hình cho các bạn biết về ông Donald Trump, là ông đã quyết định và ông đã chỉ định là sẽ ngưng nhập cư trong vòng 60 ngày và sẽ bắt đầu vào ngày mai. Nên các bạn yên tâm, cái này là chỉ tạm thôi chứ không phải là chắc chắn nhé các bạn. Và mình cũng chúc cho các bạn sẽ gặp nhiều may mắn và nhiều sức khỏe trong cuộc sống. Ok, video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.
Bye, chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại nhé.